Những ngôi sao rực rỡ trên thảm đỏ Grammy từ từ Los Angeles, những ngôi sao sáng chói nhất của nền âm nhạc đã xuất hiện trên thảm đỏ cho đêm nhạc tiệc lớn nhất của kỳ nghề này, đó là đêm phát thưởng giải âm nhạc Grammy. Nữ hoàng nhạc pop Madonna được nhìn thấy xuất hiện trong loại áo bó sát bằng da và ren của nhà thiết kế Givenchy. Beyoncé sang trọng trong chiếc đầm đuôi cá đính hoa ren lấp lánh của Prueenza Scholder. Nicki Minaj đầy gợi cảm trong bộ đầm đen, một thiết kế của Tom Ford. Gwen Stefani chọn cho mình bộ áo liền quần của Versace. Jessie J lộng lẫy trong chiếc đầm đuôi cá màu đen xuyên thấu, được tô điểm rất nhiều hoa ren và đá sáng lấp lánh. Rihanna tiếp tục chứng tỏ phong cách thời trang không biến đổi của mình là bằng việc diện một chiếc đầm xòe đồ sộ màu hồng kẹo ngọt đến từ thương hiệu Giambattista Valli. Taylor Swift nổi bật với chiếc đầm màu xanh ánh kim của Elisab. Katy Perry tỏa sáng trên thảm đỏ với chiếc đầm của một nhà mốt Zuhair Murad. Ariana Grande với chiếc đầm lệch vai màu trắng điểm chi tiết bằng bạc của Versace. Phái nam cũng không kém nữ giới, họ diện những bộ đồ thanh lịch trên thảm đỏ. Sam Smith và Hozier diện bộ Âu phục truyền thống. Pharrell Williams với bộ đồ thể thao ngắn khá năng động và Chris Brown thì nổi bật với một chiếc mũ màu nâu sẫm và kính mát.